Cao nguyên đá Đồng Văn, nơi xa nhất, đẹp nhất và hoang sơ nhất tại biên giới phía Bắc, là nơi ở của nhiều đồng bào dân tộc thiểu số với những nét văn hóa, lối sống đặc trưng. Sau lần đầu tiên tới đây bằng xe máy, tôi đã dự tính sẽ quay trở lại Đồng Văn vào dịp khác, bằng một hành trình đi bộ. Chào bạn, hiện tại thì mình đang có mặt tại bến xe Hà Giang. Để lên tới bến xe Hà Giang thì bạn có thể, nếu bạn đi từ Hà Nội thì mình sẽ đi mình chọn xe khách Hải Vân. Xe khách Hải Vân thì có giá khoảng 200.000. Là xe xuất phát từ bến xe Mỹ Đình lên bến xe Hà Giang. Với xe khách Hải Vân thì một ngày chỉ có một chuyến duy nhất vào lúc 20 giờ 30 tối. Sẽ xuất phát từ 20 giờ 30 và hiện tại là 4 giờ sáng. 4 giờ sáng thì xe sẽ có mặt tại bến xe khách Hà Giang. Bến xe khách Hà Giang thì nằm trước cả cột mốc số 0 nữa. Giờ mình sẽ lên đường đi tới cột mốc số 0 trong thành phố. Giờ mình sẽ đi theo hướng này để lên thành phố Hà Giang. Có thể xung quanh thành phố, xung quanh bến xe Hà Giang thì có rất nhiều quán ăn và nhà nghỉ. Do khi bạn mới lên, khi xe khách tới bến xe Hà Giang thì thường sẽ là 4 giờ sáng nếu đi từ Mỹ Đình, nên mọi người lựa chọn nghỉ tại các nhà nghỉ ở gần đây. Sau đó có thể thuê xe máy để lên Đồng Văn. Thì để thuê xe máy lên Đồng Văn thì có nhiều, Hà Giang hiện tại có rất nhiều nơi cho thuê xe máy. Một trong số các địa chỉ cho thuê xe máy uy tín thì có thể tới là cô chú Hồng Hào. Nếu không thì bạn có thể thuê xe máy ngay tại bến xe. Giờ mình sẽ xuất phát từ thành phố Hà Giang lên Đồng Văn. Thì khoảng cách từ thành phố Hà Giang lên Đồng Văn là 120 km. Dự tính là mình sẽ đi trong khoảng từ 4 đến 5 ngày. Hôm nay mục tiêu mình sẽ đến được Quản Bạ. Quãng đường là khoảng 35 km. Như bạn thể thấy thì trên thành phố, trên đường đi có rất nhiều địa điểm cho thuê xe máy. Hiện tại độ ẩm trên này rất là cao. Khả năng trong mấy ngày tới là sẽ có mưa. Sẽ có mưa nên mình đã mua rất nhiều đồ đi mưa. Thời điểm bây giờ là cuối tháng 8 và đầu tháng 9. Vào tháng 11 thì sẽ là mùa tam giác mạch. Năm ngoái mình đã đi Hà Giang vào mùa tam giác mạch.
Thì năm nay mình quyết định là sẽ đi sớm hơn vào mùa lúa chín để ngắm những cánh đồng lúa. Mục tiêu của mình sẽ là đến được Đồng Văn vào trước ngày mùng 1 tháng 9. Đường có thể rất dài nên trong suốt hành trình sẽ cố gắng làm nhiều video, nhưng được vừa leo núi vừa cầm máy và nói như thế này thì sẽ rất mệt. Good morning in Ohio. Tại mình vẫn đang trong thành phố. Mình còn cách cột mốc số 0 khoảng chừng hơn 100 mét nữa. Trước khi đến cột mốc số 0 thì sẽ đi qua quảng trường 23 tháng 6. Nếu các bạn không nhớ ngày 23 tháng 6 là gì thì mình có thể nhắc luôn. Ngày 23 tháng 6 là ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh. Ở đây là quảng trường 23 tháng 6. Được đặt tên là kỷ niệm ngày lễ này. Buổi sáng có rất nhiều dân thành phố ở đây tập thể dục. Mặc dù mình chưa ra khỏi thành phố nhưng phải nói là một cảm giác rất là khác. Chiều ngày hôm qua thì mình vẫn còn ở Hà Nội. Mình có mượn xe của em gái mình đang học trên Hà Nội. Mình có mượn xe đi từ trường của em gái mình là từ Đại học Sư phạm Hà Nội, Xuân Thủy. Sau đó mình đi qua đường Lê Lá Thành để vào trung tâm thành phố. Và khi trở về vào giờ cao điểm thì nếu bạn nào đã từng đi đường Lê Lá Thành vào giờ cao điểm thì có thể thấy là cảm giác ngột ngạt rồi, gần như là không thể di chuyển được vì xe cộ rất nhiều. Mà tại Hà Giang thì một cảm giác rất khác. Bạn có thấy ngọn núi ở kia. Hiện tại đang là khoảng 6 giờ kém 10. Sáng sớm mặt trời hôm nay trời khá âm u. Mặt trời vẫn chưa lên. Và thấy là trên các đỉnh núi thì có sương, không khí rất trong lành. Mọi người cảm giác rất khác so với Hà Nội. Ở Sài Gòn mình đã từng sống ở Hà Nội 5 năm đại học và 2 năm tại Sài Gòn. Một cảm giác rất khác. Trước mặt có rất nhiều, có một công viên và có một cây đa hay cây si hay cây gì đó mình không biết, rất lớn, cây cổ thụ. Mặc dù cây mọc trên đường nhưng mà thành phố vẫn không cho chặt cây đi. Có thể thấy là thành phố Hà Giang có ý thức rất tốt trong việc bảo vệ các cây cổ thụ này. Và đây phía trước chúng ta chính là cột mốc số 0. Đây là cột mốc số 0. Cột mốc số 0 Hà Giang. Khi tới Hà Giang thì đây cũng là một trong những địa điểm cần phải check in. Trên cột mốc số 0 có ghi các thông tin như quốc lộ 2, km số 290, ngày thành lập, km 0, KM 290 không biết là cái gì. Ngày thành lập là 28 tháng 11 1891, Hà Giang, Hà Nội. Đây chính là một địa điểm check-in cho các phượt thủ khi mà các bạn đến đây, cột mốc số 0 Hà Giang. Giờ mình sẽ chuẩn bị thêm một số món vật dụng để tiếp tục đi từ cột mốc số 0 này. Mình sẽ chuẩn bị thêm một số vật dụng để đi từ cột mốc số 0 lên Quản Bạ. Wow. Trên này sương mù quá nhiều. Sương mù. Trên này sương, độ ẩm không khí và sương rất nhiều. Tại sáng sớm nữa nên là ống kính thường sẽ bị
kính thường bị đọng nước. Đây một điểm lưu ý. Mình mang mình ngoài hộp hút ẩm còn mang theo một số túi hút ẩm nữa. Nếu lên Hà Giang đợt này phải mang thật nhiều đồ chống ẩm. Trong lúc chuẩn bị đồ mình có làm quen với hai ông bà đang đi chạy bộ ở trên này. Thì đây đứng đây đi bà ơi. Bà có nhờ mình chụp một tấm ảnh đây. Cháu Giang bà tên gì thế bà? Bà không ạ? Ông Mùi. Ông Mùi là Mùi ạ. Dạ. Có gì cháu có qua nhà ông bà chơi. Vừa chia tay với ông Mùi và Mùi, hai ông bà đang đi tập chạy bộ. Ông bà có hẹn là đến khi nào quay lại thì có thể sang nhà ông bà chơi. Thì sau khi mà lên được Đồng Văn trở về thì mình có thể mình sẽ ghé thăm nhà ông bà. Mình đã lấy số của ông. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu đi từ cột mốc xuất phát từ cột mốc số 0 lên Đồng Văn, lên Quản Bạ trong ngày hôm nay. Để đi Quản Bạ thì có hai đường là qua quốc lộ. Chụp ở đây, chụp đây. Để đi lên Quản Bạ và Đồng Văn thì mình phải đi qua quốc lộ 4C. Thì tại đây có hai đường đi tới quốc lộ 4C. Một là đi theo quốc lộ 4C và một là đi tắt qua quốc lộ 34, và sẽ có một đoạn đường rẽ sang quốc lộ 4C. Thì con đường này sẽ ngắn hơn là đi thẳng quốc lộ 4C. Và để đi qua quốc lộ 4C mình sẽ đi qua cái cầu Yên Biên này, cầu Yên Biên. Trên này có ghi là km số 0 cộng 100 m quốc lộ 34, quốc lộ 34. Là mình sẽ đi theo quốc lộ 34. Giảm ISO của một chút. Tại trời rất nhiều sương mù. Không biết là đây là con sông gì. Đây là khung cảnh vô cùng đẹp. Trên đỉnh núi thì trên các đỉnh núi xa xa thì sương phủ trên các đỉnh núi, sương và mây. Khung cảnh rất đẹp. Không khí rất trong lành, rất đẹp. Và có thể thấy là lòng sông rất cạn. Và bên cạnh bờ sông có một số quán cà phê rất độc đáo. Như bạn có thấy có một số quán cà phê rất độc đáo có tên là Leo Cà Phê. Nếu có dịp đến Hà Giang bạn có thể ghé qua các quán cà phê này ngồi. Đúng là như vậy, thì để đi lên Quản Bạ từ cột mốc số 0 thì chúng ta sẽ đi qua con cầu này. Trên đường đi có thể có rất nhiều cảnh đẹp, chắc chắn trên đường đi sẽ có rất nhiều cảnh đẹp và mình sẽ tiếp tục quay video. Và hiện bây giờ mình sẽ sử dụng GoPro. Vì việc vừa đi vừa nói như thế này thì rất là mệt. Mình sẽ sử dụng GoPro trong quá trình di chuyển của mình là chủ yếu. Hay thể loại con người kia. Trời bắt đầu mưa rồi.
Trời rất âm u, bắt đầu có mây mưa. Theo dự báo thời tiết thì 7 ngày nữa thì Hà Giang sẽ có mưa. Trong vòng 7 ngày tới thì ngày nào cũng sẽ có mưa. Bạn thấy thời tiết rất là âm u. Nên là mình đã chuẩn bị rất nhiều trang phục để đi mưa, giày đi mưa, áo đi mưa và rất nhiều túi chống nước cho các thiết bị của mình nữa. Ngoài trừ GoPro mình ra thì tất cả các thiết bị khác đều không có chống nước. Và phải đi bộ đường trường và đường núi, vừa đi bộ đường trường lại là đường núi. Mình đã sắm một cây gậy là leo núi như này. Một cây gậy như thế này có giá là mình không nhớ rõ, hình như là 250. Mình mua tại Fan Shop. Để thực hiện một hành trình như thế này thì ngoài việc chuẩn bị một sức khỏe cốt tốt thì việc chuẩn bị các kiến thức và một số dụng cụ hỗ trợ là rất là cần thiết. Giống như gậy leo núi này. Ngoài chiếc gậy leo núi này mình còn rất nhiều dụng cụ và trang phục để hỗ trợ cho chuyến đi này. Đặc biệt là những quần áo nhanh khô. Mình mang tổng cộng là 3 bộ quần áo nhanh khô. Và trong suốt chuyến đi mình sẽ chỉ mặc 3 bộ đồ này. Quần áo nhanh khô có tác dụng rất là tốt, là có khả năng khô rất nhanh. Dù trong lúc chúng ta đi bộ đường dài như thế này thì khi mà ra mồ hôi thì cũng không quá là, quần áo cũng không bị bết bát như là khi mà chúng ta mặc quần áo thường sẽ bớt cảm giác khó chịu đi hơn. Khi mà chúng ta thay những bộ quần áo này ra thì khi mình chườn vò qua nước và phơi lên khoảng chừng 1 tiếng, hoặc với thời tiết như này khoảng 1 tiếng rưỡi là quần áo thể khô như rất là nhanh. Và đi bộ từ đâu lên đâu anh? lên Đồng Văn kìa. Lên Đồng Văn á? Đây chính là đường 3 tháng 2. Rẽ qua đường 3 tháng 2 thì sẽ tới đường quốc lộ 4C. Quốc lộ 4C thì mình cứ thẳng tiến là sẽ tới Quản Bạ.
Mình đang ở trên đường 3 tháng 2 nối giữa quốc lộ 34, quốc lộ 34 và phía trên sẽ là quốc lộ 4C. Thì bắc qua con đường này có một cây cầu bắc qua sông. Mình không biết cầu này và sông này thì có tên là gì, nhưng có lẽ đây chính là thượng nguồn của con sông vừa rồi trong thành phố Hà Giang. Khung cảnh đây rất đẹp. Năm ngoái mình đã đi xe máy và đi đúng tuyến đường này, và khi nhìn thấy khung cảnh này mình cũng đã dừng lại và để ngắm. Thực sự rất là đẹp. Các bạn có thể thấy phía xa là các đỉnh núi, sương với sương bao phủ. Độ ẩm không khí trên này rất là cao, do đó là thấy hơi mờ. Khung cảnh thực sự rất đẹp. Và mình sẽ tiếp tục đi thẳng để tới quốc lộ 4C. Và từ quốc lộ 4C thì chúng ta sẽ đi thẳng để tới đi theo quốc lộ 4C để lên Quản Bạ và Đồng Văn. Giờ mình sẽ tiếp tục hành trình đến khi GoPro hết pin. Thì hiện tại mình có đeo một GoPro 6 ở trước ngực, mà mình sẽ nghỉ theo thời lượng pin của GoPro. Khi GoPro hết pin thì mình sẽ dừng lại và thay pin cho GoPro, nghỉ ngơi uống nước. Trước mặt chính là đường quốc lộ 4C. Hey boy. Đi dọc theo con đường quốc lộ 4C này rơi Quản Bạ, và con đường rất dài và thì nói là rất là khó vì sẽ phải leo núi, đi đường núi rất là dốc. Nhưng mà theo mình nhớ thì trước khi lên các con đường núi thì mình sẽ băng qua một thung lũng. Tại đây có lẽ mình sẽ tìm chỗ dừng chân
trước khi lên đường núi. Đây là điểm cổng chào. Từ đây đi tới sẽ là không còn là thành phố nữa mà là huyện Yên Minh. Trên trên cây gậy leo núi này có một chiếc la bàn nhỏ, mà theo hướng của la bàn đang chỉ là chúng ta đang đi về phía Bắc, và tất nhiên rồi, đang đi về phía Bắc. Cháu bạn từ điểm này, đây là quốc lộ 4C, và từ điểm này là đã ra khỏi địa phận thành phố Hà Giang. Đi thẳng theo con đường quốc lộ 4C này thì ta sẽ lên được Quản Bạ và Đồng Văn. Có thể là ra khỏi thành phố thì quang cảnh xung quanh rất là hùng vĩ. Mặc dù chúng ta chưa lên đến tận sâu trong bên trong những cao nguyên đá, nhưng mà quang cảnh đấy cũng rất là đẹp. Không khí trong lành. Rồi tôi sẽ tiếp tục đi theo con đường quốc lộ 4C này để lên Quản Bạ. Dự kiến là sẽ mất khoảng từ 10 đến 12 tiếng nữa.